Lợi chị đó. Ăn rất là chắc nha mọi người ơi. Bao chắc. Không, để bỏ lái chuyên cho xong để đưa qua đầu cuộn nữa không được. Đang tính quay một cái video riêng của mẹ cùng với mẹ chị này. Không phải ăn. Trong cái điện thoại đấy không, tôi lấy điện thoại tôi quay. Không. Ta cái này. Cơm này riêng, cái cơm này cái thì cũng ra chắc bánh quá. Mình sẽ mặc cái gì bỏ lấy cho nắng. Bật chân giả cái đen rồi nhé. Cũng to giả mà. Cái này cái 2 kg quá. 2 kg rồi. Để trong ngoài. Còn đấy nữa. Wow. Ăn chừng người gì. Này, để cho nào đây. Từ hả? Khoan chụp đã, chưa bỏ hết hàng. Lợi chị đó. Ăn rất là chắc nha mọi người ơi. Bao chắc.
Không. Ta cái này. Cơm này riêng, cái cơm này sẽ bị đụng ra cái thân quá. Mình sẽ mặc cái gì bỏ lên cho nóng. Bật chân giả cái đen này nhé. Cũng to dã man. Cái này cho 2 kg quá. 2 kg rồi. Để bên ngoài. Còn đấy nữa. Wow. Ăn chịu người gì? Này, để cho nào đây. Từ hả? Khoan chụp đã, chưa bỏ hết hàng rồi. Đó. Gì đó. Hàng rất là chắc nha mọi người ơi. Chắc. Không, để bỏ lái trên cho xong để cho đầu cuộn luôn được. Chắc chắn mình quay một cái video riêng của mẹ cùng với mẹ chị này. Không phải ảnh. Trong cái điện thoại đấy không, tôi để cho tôi quay. Không. Ta cái này.
cùng cái xe bị đụng ra chụp hình quá. Cái mặt cái gì bỏ lấy cho nắng. Bực chân chị hạ cái đen này nhé. Cũng nó to dã man. Cái này cái 2 kg quá. 2 kg rồi. Vậy luôn rồi. Còn đấy nữa. Wow. Ăn chịu là gì? Đây. Để cái nào được. Từ hả? Khoan chụp đã, chưa bỏ hết hàng rồi. Đó. Lợi gì đó. Hàng rất là chắc nha mọi người ơi. Rồi chắc. Không, để bỏ lái chuyên cho xong để đưa qua đầu cũng luôn được. Chắc đang tính quay một cái video riêng của mẹ cùng với mẹ chị này không phải ảnh. Tôi mới điện thoại đấy không, tôi lấy điện thoại tôi quay. Không. Ta cái này này. Dạ cơm này riêng, cái cơm này sẽ bị đụng ra chụp hình quá. Cái mặt cái gì bỏ lấy cho nắng.
này cái 2 kg quá. 2 kg rồi. Để bên ngoài. Còn đấy nữa. Wow. Ăn kiểu như là gì? Để cho nào được. Còn nào ngon đẹp không? Để bên này đã. Từ hả? Đây lại cái kiểu có cái là 30 cm. 30 cm. Thôi khoan chụp đã, chưa bỏ hết hàng rồi. Giờ tầm 70. Đó. Lại chị đó. Hàng rất là chắc nha mọi người ơi. Bao chắc.